Cambodia, núi Sam là một trong những khách sạn đẹp và nổi tiếng ở Châu Đốc. Khách sạn này thì nằm ở núi Sam, nổi tiếng với hồ bơi vô cực, có view ngắm toàn cảnh đồng ruộng và núi non miền Tây. Châu Đốc nằm ở vị trí biên giới chiến lược cách Campuchia khoảng 10 km, tạo điều kiện thuận lợi cho di chuyển sang nước bạn bằng đường thủy hoặc đường bộ. Mình nghĩ rằng nếu mình lắp sim Campuchia vào cái flycam của mình thì mình có thể bay sang bên Campuchia. Vì nếu sóng ổn thì có thể bay xa 20 km đường chim bay. Các khu nhà ở đây thì được xây dựng giống kiểu ruộng bậc thang. Mỗi một dãy nhà lại là một bậc khác nhau. Bậc thang cuối cùng ở đây chính là cái bể bơi vô cực kia. Rồi nắng quá nheo hết cả mắt vào. Cái vệt nắng kia là filter nha, không phải nắng thật nó dữ dội vậy đâu. Buffet ăn sáng của khách sạn ở miền Tây thì mình thấy cũng có các món đồ nguội, các món bánh giống như là ở các khách sạn khác. Trái cây với đồ uống thì cũng không có gì đặc biệt, nhưng mà khi nhìn ra chỗ đồ ăn thì sẽ có thấy nhiều đặc sản vùng miền, như là món cháo lá dứa. Món ăn này thì thường ăn kèm với nước cốt dừa béo ngậy, hoặc các món mặn như là trứng muối, ruốc và củ cải muối, có nơi còn ăn kèm với cả cá kho. Bánh tằm bì là một loại đặc sản ở miền Tây, làm từ hỗn hợp bột gạo và bột năng nhào mịn xay thành những sợi dài như con tằm nên có tên là tằm bì. Ngoài ra miền Tây còn nổi tiếng với bánh lọt. Bánh lọt thì có hai loại chính là ngọt và mặn. Loại ngọt thì để ăn chè, còn loại mặn thì sẽ ăn kèm nước cốt dừa, nước mắm, rau thơm cùng với các loại topping khác nhau. Sở dĩ có cái tên là bánh lọt bởi vì bột được nhào chín, sau đó ép qua rổ có lỗ nhỏ để ra thành sợi ngắn mềm, rơi xuống nồi nước sôi nên gọi là lọt. Núi Sam là một đỉnh núi cao 284 m nhưng lại có hơn 200 ngôi chùa, miếu, am lớn nhỏ mang các đặc điểm kiến trúc độc đáo, trải dài từ chân núi đến đỉnh núi. Trong số đó thì miếu Bà Chúa Xứ là một trong những điểm linh thiêng nhất. Đặc biệt là trong những dịp lễ lớn, miếu Bà thu hút đông đảo người dân và du khách. Đường vào miếu Bà thì bán các loại đặc sản của An Giang như là các loại mắm hay là thốt nốt. Ở đây mọi người cũng rất thích uống món sâm bổ lượng hay là sâm hạt é. Đây là loại nước uống giải nhiệt dân gian phổ biến, kết hợp lá sâm vò đông hoặc nước sâm nấu từ thảo mộc. Người miền Nam từ sâm thì thường ám chỉ các loại nước uống thảo mộc giải nhiệt, không phải là nhân sâm theo cách gọi miền Bắc. Đây là tục vay tiền bà hay là nghi thức xin tiền lộc. Cái này được để trong ví. Ôi hôm nay ngày gì đấy? Hôm nay là ngày gì mà ăn đồ mặn ạ? Không ăn đồ chay ạ? Này đồ mặn đã cho mấy người trong chùa Bả Mình quên mất đây là miếu chứ không phải là chùa. Ở chùa thì mới cúng đồ chay, còn ở miếu thì mọi người có thể cúng đồ mặn. Lợn sữa quay nướng bày thờ khá là đẹp nhỉ. Đang đi đốt. Một lò đốt ở đây đóng cửa rồi, giờ phải đốt ở lò đốt còn lại. Mẹ mình dặn là phải để cho người khác đốt sớ xong hết rồi thì mình mới được đốt. số 367652. Mình cũng biết là người miền Nam thích chơi xổ số, nhưng không ngờ là họ còn bán xổ số ở ngay trong lò thiêu sớ nữa. Vào năm 2025 thì doanh thu xổ số miền Nam đạt khoảng 6 tỷ đô la Mỹ. Giờ thì cùng mình đi đến làng nổi Cá Bè ở Châu Đốc. Những căn nhà nổi đầu tiên được xuất hiện vào khoảng năm 1960. Thời kỳ hưng thịnh nhất ở đây thì đã có đến 2.000 hộ gia đình sinh sống trên làng nổi. Nhà bè được xây dựng bằng gỗ sao, bên trên là nhà ở sinh hoạt đầy đủ tiện nghi, bên dưới là hệ thống lồng lưới sâu khoảng 5 mét để nuôi cá. Bên dưới là các lồng nuôi cá nước ngọt như cá tra, cá ba sa, cá bông lau. Bên dưới con sông Hậu hiền hòa, có nhiều phù sa.
Đây cũng là nơi tập trung nhiều nhà bè nuôi cá nhất ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Trước đại dịch Covid-19 có thể nói là thời hoàng kim của nghề nuôi cá tra, cá ba sa ở Châu Đốc nói riêng và các làng bè Nam Bộ nói chung. Khi xuất khẩu cá tra của cả nước lần đầu tiên vượt mốc 2 tỷ USD, làng bè Châu Đốc xuất hiện nhiều tỷ phú giàu lên nhờ nuôi cá tra, cá ba sa. Nhà ít thì 1 hoặc 2 bè, có nhà nhiều lên đến gần chục bè cá. Nhưng hiện nay làng cá bè Châu Đốc đang trải qua giai đoạn biến động với nhiều cư dân rời bỏ bè do giá cá tra, cá ba sa bấp bênh, chi phí cao và môi trường nước ô nhiễm, buộc nhiều hộ rời bỏ làng bè để lên bờ. Người dân chuyển sang nuôi các loại cá có giá trị cao hơn như cá mú, cá bông, cá trình, cá he, cá mè để cung cấp cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long. Chính quyền địa phương còn khuyến khích phát triển mô hình làng bè sắc màu ở ngã ba sông Châu Đốc để kết hợp với du lịch. Cá đuôi màu đỏ làm con cá he. Cho nó ăn. Cái này á thì nuôi phải 6 tháng bán, nhưng mà cái này nó mua lớn lắm, cỡ 3 con ký à, cỡ 300 gram trở lại. Trông như cho nó ăn đất đấy nhỉ? Không phải phải gà. Tại vì 2 tháng này á mà mình nuôi nó bằng đó là bán rồi, tại vì nuôi lâu nữa nó không lớn nữa mà tốt ăn. Cỡ tầm 6 tháng là cỡ 3 con dùng ký là bán rồi. Cá 25 gram là bán. Nó lớn lắm. Mình nuôi cá, hai nuôi bất cứ con gì, mình nuôi cùng lứa với nhau. Nếu mình nuôi con lớn nhỏ thì con lớn nhà ăn không được. Có thể là nuôi khác loại cá được, nhưng mà phải cùng loại cá phải nuôi cùng lứa với nhau. Giống ở đây nè, là loại nhỏ nằm mới đem về nè, nó nhỏ hơn nè, nó nuôi riêng. Cái này cũng cá he, cái mè vinh đó nhưng mà nó nhỏ hơn. Cuộc sống người dân trên làng bè đã trải qua nhiều thế hệ cha truyền con nối. Và trên nhà nổi thì người dân cũng nuôi vài con chó. Điều này là để ngăn chặn những kẻ trộm chó. Ngồi trên thuyền thì mình có thể cập bến 2 làng chăm nổi tiếng ở An Giang. Đó là làng chăm Châu Phong ở Tân Châu hoặc làng chăm Đa Phước ở An Phú. Hiện nay ở An Giang có khoảng 17.000 người chăm sinh sống theo đạo Hồi, tập trung tại hơn 10 làng chăm dọc theo sông Hậu. Đây là cộng đồng người chăm theo Hồi giáo lớn nhất khu vực đồng bằng sông Cửu Long. An Giang là tỉnh vừa có đồng bằng vừa có núi và đường biên giới dài 100 km giáp Campuchia. Dân số toàn tỉnh có hơn 2,1 triệu người gồm 4 dân tộc chủ yếu: Kinh, Hoa, Khmer và Chăm. Đây là phòng ngủ. Đây là bếp. Người dân ở đây cũng quen với việc khách du lịch đến thăm nên họ khá là thân thiện với người lạ. Món ăn đặc sản ở đây là tung lò mò, có nghĩa là lạp xưởng bò. Ông A Mách ở ấp Bún Lớn chia sẻ, sau khi mua bò giống, tôi nuôi khoảng 3 tháng là có thể bán. Với trọng lượng 500 đến 600 kg một con, giá bán khoảng 72.000 đồng một kg. Tôi thu lãi 5 triệu đồng một con. Ngoài ra tôi còn mở xưởng chế biến lạp xưởng bò. Bà đang làm gì đấy ạ? Dạ tôi đang sửa cái chuồng gà này. Dỡ chuồng gà ấy ạ? Dạ. Ủa sao bà không mang lên bà dỡ mà bà dỡ ở đấy? À chuồng gà là nó ở đây. Dạ. Để ở dưới thì mình gà đi lên xuống có. Vâng. Bếp ở đây luôn ạ? Dạ. Bếp mình tầng 2 ạ? Anh là vô cái gì vậy? Thôi anh gọi tôi đi dặn rồi đổi. Làng chăm Hồi giáo làm nhà sàn trên cao chủ yếu để thích nghi với môi trường sông nước đầu nguồn sông Hậu, tránh lũ lụt dâng cao vào mùa mưa. Người dân ở đây thường đánh dấu vào các cột ở tầng 1 nhà sàn để biểu thị mức nước mùa mưa lũ dâng lên hàng năm. Các món ăn của người Chăm thì thường có cà ri Chăm, thường dùng thịt dê, bò, gà, ăn kèm với cơm nị là gạo nấu với sữa hoặc nước cốt dừa. Cháu chào ông. Dạ. Nghề dệt thổ cẩm làng Chăm có từ rất sớm và hàng trăm hộ làm nghề. Tuy nhiên hiện chỉ có 2 hộ tiêu biểu giữ nghề là cơ sở dệt thổ cẩm truyền thống của ông Mohammed và bà Seima.
Hai ông bà là những người thuộc thế hệ thứ 3 làm nghề. Căn phòng này là để các du khách thuê quần áo của người Chăm mặc và chụp ảnh. À, họ ấy bằng cái xe đạp ấy. Không, hôm nay đi đám mà mấy em gái đẹp không? Có chị á, em nhìn ngoài là không thấy già luôn á. Mười mấy năm về trước chụp hình như vậy cũng vậy. Chụp năm sao chụp hình như vậy cũng vậy. Các mình Ăn gia súc để bếp củi. Để củi. Người Chăm Hồi giáo rất giỏi, họ có thể nói 3 thứ tiếng. Bên cạnh tiếng mẹ đẻ là tiếng Chăm, họ thường dùng tiếng Việt để giao tiếp với người Kinh và tiếng Campuchia kia giao dịch với người Khmer qua biên giới. Lúc vào bằng đường sông nhưng cũng có thể lên được bằng đường bộ. Có trà sữa không ạ? Có trà sữa gì ạ? Muốn gọi đá mê hạt đác nhưng mà không có. Xong muốn gọi sữa tươi xương sáo cũng hết hàng. Đây là quán trà sữa hâm mộ câu lạc bộ bóng đá. Em lớp 8 con em. Lớp 8. Nhìn em như gái nước ngoài ấy nhở. Thế bây giờ là đang nghỉ giữa trưa xong rồi vào trường đằng kia học đúng không? Trường đằng kia kìa. Dạ em ở Sài Gòn. Em ở Sài Gòn. Em ở Sài Gòn ấy hả? Dạ. Quê em ở đây. À, quê em ở đây. Thế em cũng là người đạo Hồi ở Sài Gòn. Dạ. Đang ăn cái gì đây? Dạ đang ăn mì. Ôi, ăn cái này là không lớn được rồi. Bây giờ phải ăn đồ có chất dinh dưỡng vào. Tán ăn này, sờ tinh này, mì tôm này. Em ăn lợn gì đó chị. Ăn chỗ này mẹ quýnh chết. À thế à? Thế chị quay lên thì phải mách mẹ. Em béo á. Theo thời gian, đồng bào Chăm đã hình thành nên các xóm làng với 12 thánh đường, 16 tiểu thánh đường, 120 chức sắc và 128 chức việc. Đứng đầu thánh đường là giáo cả, tiểu thánh đường là Ali do cộng đồng bầu lên, là những người có uy tín hiểu biết về giáo lý, giáo luật Hồi giáo và pháp luật. Ở đây có mấy cái nhà thờ Hồi giáo liền. Theo luật đạo Hồi thì sẽ không ăn thịt heo, thịt chó cũng như các con vật vừa sống trên cạn lại vừa sống được ở dưới nước. Cấm các tín đồ ăn thịt thú vật tự nhiên ngã ra chết, cấm dùng thịt thú vật bị giết bằng cách siết cổ, đập đầu, bị ngã, bị húc hay đang bị mãnh thú xé xác. Người theo đạo Hồi bắt buộc phải tuân theo thủ tục cắt cổ thú vật thì mới được ăn, như là phải người Hồi giáo giết thịt, phải đặt con vật quay đầu về hướng Tây và đọc từ 3 đến 7 lần câu kinh Koran. Người dân Hồi giáo sẽ mở tiệc liên hoan sau ngày cuối cùng của tháng Ramadan để nhằm kỷ niệm ngày Thánh Muhammad vâng lệnh Đức Vua Allah truyền kinh Koran xuống trần gian. Tiệc thường được dọn ở thánh đường hoặc trên chiếu trải giữa nhà. Thực khách sẽ ngồi theo trật tự địa vị xã hội riêng và ăn bốc bằng 3 ngón cái, trỏ, giữa. Người Hồi giáo tại tỉnh An Giang thì đặt nghĩa địa ở trong sân của thánh đường. Các thi thể thì được mai táng thành nhiều tầng, có nơi xây 2 tầng, có nơi xây 3 tầng. À, chỗ này mới. Ở tầng thứ nhất, huyệt được đào sâu 3 mét, tầng thứ 2 khoảng 2 mét, còn tầng thứ 3 khoảng 1 mét. Chăm sẽ con tháng Ramadan là quy góp nấu cháo. Ramadan hay còn gọi là tháng ăn chay là tháng thánh lễ rất thiêng liêng đối với người Chăm. Chỉ nhịn ăn ban ngày, diễn ra từ ngày mùng 1 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9 theo lịch Hồi giáo. Khác với các tôn giáo khác, thánh đường Hồi giáo tuyệt đối không có bàn thờ, đèn nến, hương hoa, tranh tượng. Trên các bức tường chỉ có những câu kinh Koran bằng chữ Ả Rập. Cầu nguyện là lễ nghi vô cùng thiêng liêng. Trước khi cầu nguyện, ai cũng phải tẩy rửa thân thể cũng như tâm hồn. Trước là cái hồ nước, giờ đấy hồ đấy khô. Đằng sau thánh đường là lớp học dạy trẻ em chăm đọc kinh Koran, học chữ Chăm. Các em dai đang làm gì ở đây đấy? Sao ở đây chỉ có các bé nam thôi, bé gái đâu hết rồi? À, bên này là chỉ có bé nam. Bé gái thì ở chỗ nào? Bé gái thì ở tòa nhà đối diện với hồ nước ở giữa. Tại đây học sinh được học đúng âm tiếng Ả Rập trong kinh Koran song song với việc học tiếng Chăm để hiểu ý nghĩa kinh văn. Tài liệu giảng dạy phần lớn là do cộng đồng tự biên soạn, dịch từ kinh nghiệm truyền miệng hoặc sưu tầm từ nước ngoài.
Mọi tín đồ Hồi giáo đều phải ít nhất một lần trong đời đến thánh địa Mecca ở Ả Rập Saudi. Họ đến để cầu nguyện và đi bộ quanh khối đá Kaaba. Mecca chính là nơi sinh của ngài Muhammad, cũng là tâm điểm tôn giáo lớn nhất của đạo Hồi. Giờ thì cùng mình thưởng thức bánh tằm bì ở một vị trí khá là đẹp. Chợ Châu Đốc An Giang thì nằm ở trung tâm của Châu Đốc luôn. Chợ Châu Đốc còn được người dân nơi đây gọi với một cái tên thân thương, đó là chợ mắm, với hàng trăm loại mắm ngon và đặc sản khác nhau. Ôi, đây là cái bánh gì đấy ạ? Tét. Bánh tét thì bé tí này ạ. Bao tiền một cái ạ? Nhỏ 10 đến 20. Nó nói vậy đó là còn nghèo đó. Của cô ơi, đây là cái gì ạ? Chuối vào đường. Chuối Chuối khoai. chỉ và lẻ. Nhìn ngon quá mà không biết ăn à. Mua gì cưng? Lại giữa muối và bạn ạ. Ui, đây là củ gì ạ? Cải muối chị. Cải muối ạ? Ui, đây các loại mắm. Mắm Thái, mắm chốt, mắm sặc xế. Ở đây có họ cá phóng xanh hay còn é gì thôi. Cô ơi, cô là người ở làng Chăm nào đấy ạ? Đá Phước em. Đa Phước ở gần đây ạ? Không, tặng ba cầu Cùng Tiên, làng Chăm Đá Phước, con phải ở đây. Ở đây Châu Đốc. À. Thế cô đi xa nhỉ? Họ đi bán bánh rồi. Hết rồi. Bán bánh bò. Chúc mừng cô. Thả cái người Chăm. Đây là chè ạ? Không sao mới được. Ui, em to thế. Này đưa cái lùn nó nằm xuống này. Chục cá đây.